Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 126 của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng tôi đã giới thiệu về những nét khái quát về bệnh trứng cá. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về các loại mụn trứng cá và các phương pháp điều trị. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần của phòng khám. Dạ, thưa bác sĩ, trong chương trình tuần trước, bác sĩ đã trình bày về các nguyên nhân gây nên mụn trứng cá. Thì trong chương trình ngày hôm nay, xin bác sĩ có thể cho khán giả được biết là có bao nhiêu loại mụn trứng cá không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, mụn trứng cá đó thì nó được phân ra làm nhiều loại khác nhau. Mỗi một loại nó có những cái nguyên nhân, những cái dấu hiệu nhận biết riêng. Và đặc biệt là nếu mà mình muốn điều trị cho tốt, đạt kết quả cao thì mình phải xác định được mình bị cái loại mụn trứng cá nào. Và khi mà mình xác định được là mình thuộc cái bệnh trứng cá loại nào thì mình mới đưa ra được những cái phương pháp điều trị tốt. Và để ngắn gọn thì tôi sẽ chia ra làm 6 cái loại mụn trứng cá khác nhau. Thứ nhất là mụn đầu trắng. Ngọc Quyên biết là cái mụn đầu trắng đó là một cái loại bệnh không có viêm nhiễm, thường xuất hiện do cái chất bã ở tuyến nang lông nó bít tắc lại, cộng thêm với lại các cái tế bào chết nó hình thành lên cái mụn trứng cá. Và cái mụn trứng cá này thì do nó có một cái màng bảo vệ bên ngoài, nó không có thông thương ra với không khí ở bên ngoài, do đó mà nó không có bị oxy hóa cái chất bã đó. Vì vậy cho nên là cái màu nó có màu trắng, nên người ta gọi là cái bệnh mụn trứng cá đầu trắng. Cái mụn đầu trắng đó thì nó khiến da của chúng ta nó sần sùi, nó mất cái vẻ trơn láng của cái làn da. Nhưng mà cái mụn trứng cá đầu trắng đó thì nó lại dễ điều trị hơn là những cái mụn trứng cá khác, thưa Ngọc Quyên. Thứ hai là cái mụn đầu đen. Cái mụn đầu đen thì cũng giống như tương tự như cái mụn đầu trắng, nhưng mà cái nhân của nó bị bộc lộ ra bên ngoài với không khí. Do nó tiếp xúc với không khí cho nên là cái chất bã đó nó bị oxy hóa, nó làm cho nó đen cái đầu lại. Cho nên là người ta gọi là cái bệnh đầu đen. Cái mụn đầu đen ở bên ngoài da nếu chúng ta nặng ra thì thấy nó có một cái đầu màu đen. Còn ở bên trong nó, cái nhân của nó là cái chất bã đó, có thể là màu hơi vàng hoặc là cũng có khi là màu trắng nữa, Ngọc Quyên. Cái mụn này thì thường thấy nó mọc nhiều ở mũi, ở trán, ở bên má mình, có khi ở dưới cằm cũng có cái mụn đầu đen này nữa. Cái mụn thứ ba là cái mụn ẩn. Đây là một cái bệnh mụn không viêm, nhưng mà nó lại rất là cứng đầu bởi vì nó nằm sâu ở bên dưới. Mình có thể là sờ thì mình thấy nó cộm ở dưới tay mình thôi, chứ bằng mắt thường có khi là mình không có nhìn thấy. Và cái mụn ẩn này thường thì giống như là các cái nốt sần ở trên da thôi, nó mọc dày, nó khiến da trở nên sần sùi. Cái mụn này thì mình khó nhận biết bằng mắt thường, do đó mà người ta gọi là cái mụn ẩn. Thứ tư là cái mụn bọc. Cái mụn bọc này thì bản chất của nó là cũng là những cái mụn viêm, nó gây đến cái tình trạng là đỏ lên, nó sưng một cái quầng ở lên đây và nó có cái kích thước rất là lớn. Vì vậy mà người ta gọi là cái mụn bọc. Thứ năm là mụn mủ, thì cũng giống như mụn bọc vậy, nhưng mà khi mà nó bị nhiễm cái vi khuẩn Robionibacterium acnes thì nó sẽ phát triển thành cái mủ. Cái mụn này nó rất là dễ vỡ, Ngọc Quyên, do đó nó rất là dễ bị nhiễm trùng. Đặc biệt là cái mụn mủ này thì nó hay để lại sẹo, đặc biệt là sẹo rỗ, sẹo lõm vô bên trong. Do đó mà chúng ta phải có những cái phương pháp điều trị thích hợp, nếu không thì nó sẽ để lại cái sẹo rất là lớn đối với cái mụn bọc cũng như là cái mụn mủ. Cuối cùng là cái mụn nang. Bản chất của những cái mụn nang này là những cái mụn viêm. Và ở bên trong cái mụn đó thì khi mà chúng ta nặn ra hoặc là chúng ta rạch chích ra đó thì nó có những cái dịch nhầy, giống như là những cái mủ vậy. Ở bên trong nó chứa những cái dịch đó, có khi là có máu ở bên trong nữa. Và nó gây ra cái tình trạng đau nhức rất là nhiều ở cái mụn nang này. Với những cái mụn nang này đó thì chúng ta không nên điều trị tại nhà, mà nên tới bệnh viện để bác sĩ chúng tôi có những cái biện pháp điều trị nó phù hợp. Bởi vì nếu mà mình không có can thiệp mà nó đúng thì nó dễ gây ra cái biến chứng là nhiễm trùng và nó để lại cái sẹo rất là xấu ở trên da mặt của chúng ta. Đó là 6 cái loại mụn cơ bản mà chúng ta thường thấy ở trên khuôn mặt của những người bị mụn trứng cá, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp để điều trị các loại mụn trứng cá đó ạ. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, để điều trị mụn trứng cá này đó thì mình phân ra có 2 cái mức độ nhẹ và cái mức độ nặng. Thì đối với cái mức độ nhẹ đó thì mụn trứng cá chủ yếu là những cái mụn đầu trắng, những cái mụn đầu đen và mụn cám nữa.
Bản chất cái mụn cám đó thì nó không phải là mụn, mà nó chỉ là những cái tuyến bã, nhất là ở hai bên cánh mũi. Khi mà mình nặn ra thì mình thấy có những cái sợi màu trắng đó, nó kéo dài ra như vậy. Đó là sự tăng tiết chất bã mà nó hình thành cái mụn cám thôi. Thì đối với những cái thể nhẹ này gồm có mụn đầu đen, mụn đầu trắng và mụn cám chẳng hạn, thì chủ yếu là mình dùng những cái loại thuốc không kê đơn. Khi mà mình dùng những cái chế phẩm bôi ở bên ngoài đó thì nó cũng đủ để giải quyết được phần lớn cái mụn đầu đen, mụn cám, mụn đầu trắng này rồi, thưa Ngọc Quyên. Thì những cái chế phẩm cụ thể đó như là mình dùng cái loại bôi benzoyl peroxide, thì cái hoạt chất này đó nó giúp cho cái mụn của mình nó gom lại và nó mau đẩy những cái cùi nó lên mặt da của mình. Rồi từ đó mà mình chỉ cần nặng nhẹ thôi thì nó cũng có thể nó bung những cái cùi đó ra được rồi. Một cái tác dụng nữa của benzoyl peroxide là nó có cái tính chất kháng khuẩn. Do đó mà nó có thể diệt được cái vi khuẩn Robionibacterium acnes. Và nó còn có một cái tác dụng nữa là nó làm chóc da ở những cái phần đầu của cái mụn đó. Do đó mà nó dễ làm cho cái mụn trứng cá nó được thoát ra ngoài. Cái biệt dược mà mình hay sử dụng đó là cái Azadiol, thì nó là một cái biệt dược của benzoyl peroxide. Một cái hoạt chất nữa là axit salicylic. Thì cái thành phần axit salicylic này nó vừa giúp cho loại bỏ cái tế bào chết ở trên da và nó làm thông thoáng cái lỗ chân lông với môi trường bên ngoài. Do đó mà nó giảm được cái mức độ viêm tấy ở những cái mụn viêm, nó giảm được cái số lượng mụn cũng như là nó đẩy nhanh cái thời gian phục hồi của da. Cái axit salicylic này thì nó có tác dụng là làm chóc cái lớp sừng ở da và nó còn có cái tác dụng là sát khuẩn nhẹ cái bề mặt của da nữa. Ở cái nồng độ thấp á, thì axit salicylic này nó có tác dụng tạo hình cái lớp sừng ở trên cái bề mặt da ở lớp thượng bì đó Ngọc Quyên. Và nó điều chỉnh những cái bất thường của quá trình sừng hóa ở trên da. Do đó nó làm cho cái da mặt của chúng ta láng mịn hơn, chính là nhờ cái axit salicylic này. Ngọc Quyên thấy là ở một số những cái cơ sở thẩm mỹ đó, người ta tẩy tế bào chết thì cũng có cái thành phần của axit salicylic này trong những cái chế phẩm mà ở những cái spa đó người ta dùng để người ta tẩy tế bào chết. Đó là mức độ nhẹ. Thì chủ yếu là mình dùng những cái thuốc bôi ngoài như tôi vừa trình bày ở trên đó. Còn đối với lại cái mức độ trung bình và nặng đó, thì việc điều trị mụn trứng cá thuộc cái dạng trung bình đến nặng với các cái biểu hiện như là cái thời gian nó xuất hiện lâu hơn, nó kéo dài hơn, cái lượng mụn nó nhiều hơn, nó dày đặc hơn, và cái mụn nó ở cái trạng thái viêm nhiễm nhiều, nó làm cho cái người bệnh sưng tấy cái vùng mà bị mụn lên đó. Thì đối với lại cái trứng cá ở mức độ trung bình và nặng đó thì chúng ta nên đến bác sĩ để được tư vấn điều trị, chứ mình không có nên điều trị tại nhà, thưa Ngọc Quyên. Với cái thể trung bình và nặng này thì cũng gồm có hai phần. Thứ nhất là cái thuốc bôi ngoài da và cái thuốc thứ hai là dùng đường uống. Cái thuốc bôi ngoài đó thì cũng thường là những cái thuốc không kê toa thì được ưu tiên nhiều hơn. Một số các cái thuốc mà chúng tôi thường sử dụng cho người bệnh mụn trứng cá cái thể nặng đó thì như là retinoid. Thì bản chất cái retinoid này nó là một cái tiền chất của vitamin A. Nó có tác dụng rất là hiệu quả trong cái việc mà mình điều trị các cái mụn viêm, mụn mủ. Song song với việc mà mình dùng các cái chế phẩm bôi ngoài da thì mình nên dùng kháng sinh để mình phối hợp cho cái việc điều trị của mình nó mau chóng hơn và nó đạt hiệu quả tốt hơn. Một cái chế phẩm thứ ba nữa là axit azelaic. Thì đây cũng là một cái loại axit tự nhiên, nó có cái tính kháng khuẩn và nó là bắt nguồn từ một cái loại nấm men của Ngọc Quyên, cái axit này nè. Và cái phương pháp điều trị mụn trứng cá này đó thì do cái thành phần của nó là cái loại nấm men, do đó mà nó rất là an toàn đối với người sử dụng. Kể cả những cái phụ nữ đang mang thai hoặc là cho con bú thì mình cũng có thể dùng cái axit azelaic này được. Cái tác dụng chính của nó đó là nó điều trị tại chỗ cái mụn trứng cá thông thường như là mụn đầu đen, đầu trắng. Nó còn có tác dụng là chống cái sạm da, kể cả tàn nhang mình cũng có thể sử dụng nó được. Khi mà mình sử dụng những cái loại thuốc mà tôi vừa nêu ở trên đó mà nó không có đáp ứng tốt thì người ta cân nhắc dùng một cái chế phẩm gọi là đáp sân. Thì cái loại này đó, bản chất của nó lúc trước đây đó thì người ta dùng nó để người ta điều trị cái bệnh phong cùi á Ngọc Quyên. Nhưng mà ngày nay thì cái bệnh phong cùi thì ở Việt Nam mình cũng như trên thế giới thì không còn cái bệnh phong cùi nữa. Người ta thấy rằng đối với những cái mụn trứng cá nặng đó, mình dùng những cái loại thuốc thông thường mà nó không đáp ứng tốt thì mình có thể dùng cái đáp sân này để mà mình điều trị thì nó hiệu quả rất là nhanh. Kể cả một số các cái bệnh lý về viêm da người ta cũng có thể dùng cái chế phẩm này được.
Dạ thưa bác sĩ, em nghe nói là thuốc ngừa thai cũng có thể điều trị được mụn trứng cá phải không ạ? Đúng rồi thưa Ngọc Quyên, đối với phụ nữ đó, khi mà nó có những cái rối loạn về nội tiết đó, người ta cũng cân nhắc người ta dùng cái thuốc tránh thai. Thì thuốc tránh thai nó có hai loại, một cái loại đơn chất và một cái loại phối hợp. Dạ. Thì người ta thường dùng cái chế phẩm nó kết hợp Rogaine và estrogen. Thì chỉ có cái loại phối hợp này nó mới có tác dụng là ngăn ngừa cái bệnh trứng cá thôi. Tuy nhiên mình dùng cái thuốc tránh thai này thì nó phải có thời gian. Thường thì vài ba tháng nó mới phát huy được tác dụng. Khi mà tất cả những cái loại thuốc mình sử dụng mà mình vừa nêu ở trên mà nó không đáp ứng được á, thì mình sẽ cân nhắc mình cho bệnh nhân dùng một cái chế phẩm Agnotin. Thì đây là một cái dẫn xuất của vitamin A, nó có thể kê đơn cho những cái người bị mụn trứng cá rất là nặng nề và nó không đáp ứng được với những cái phương pháp điều trị khác, thì mình có thể cân nhắc dùng cái Agnotin này. Tuy nhiên cái này thì nó là cái biện pháp cuối cùng thôi, bởi vì dùng nó thì nó có rất là nhiều các cái tác dụng phụ, như là nó có thể gây ra trầm cảm, rồi nó có thể gây ra dị tật thai nhi ở những cái người phụ nữ mà đang mang thai mà dùng nó. Cho nên là khi mà mình dùng cái chế phẩm Agnotin này thì mình phải tuân thủ theo đúng cái hướng dẫn của bác sĩ. Nó rất là hiệu quả, nhưng mà do cái tác dụng phụ của nó nhiều như vậy, cho nên là đây là cái biện pháp cuối cùng mình mới sử dụng cái Agnotin này thôi Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, ngoài thuốc ra thì mình còn có phương pháp để hỗ trợ nào mà điều trị mụn trứng cá không ạ? Còn thưa Ngọc Quyên, ngoài những cái phương pháp mà mình dùng thuốc như tôi vừa nêu đó, thì mình còn có các cái phương pháp vật lý khác, như là dùng cái liệu pháp ánh sáng. Thì người ta dùng những cái tia tử ngoại đó để người ta chiếu vào da, đó cũng là một cái phương pháp. Phương pháp thứ hai là lấy cái nhân mục bằng những cái dụng cụ chuyên dùng. Người ta có thể sử dụng cái liệu pháp corticoid, tức là người ta tiêm cái corticoid lên những cái vùng mà tổn thương nhiều đó. Thì ở đây là một cái can thiệp mà mang cái tính chuyên khoa. Cho nên là chúng ta không có thể là điều trị tại ở nhà được, mà phải ở trong cái bệnh viện thì chúng tôi mới có đầy đủ các cái cơ sở để mình sử dụng cái liệu pháp corticoid này được. Những cái phương pháp mà tôi vừa nêu đó thì chủ yếu là cung cấp cho quý vị khán thính giả những cái nét khái quát nhất về cái phương pháp điều trị mụn trứng cá. Những cái thông tin đó chỉ mang tính chất tham khảo thôi. Nếu mà quý vị bị mụn trứng cá ở cái thể nhẹ thì mình có thể điều trị tại nhà được. Còn đối với những cái thể nặng thì nhất thiết là chúng ta phải vào bệnh viện để chúng tôi thăm khám và đưa ra những cái liệu pháp điều trị cụ thể cho từng người bệnh một. Đó là tất cả những cái nội dung mà tôi vừa trình bày trong cái chương trình ngày hôm nay thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ rất nhiều vì bác sĩ đã cung cấp những cái thông tin hữu ích về các phương pháp điều trị mụn trứng cá. Chúc bác sĩ ngày cuối tuần an lành và thật nhiều sức khỏe để đóng góp cho chương trình ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các phương pháp điều trị mụn trứng cá. Cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.